chào mừng các bạn đến với chống diễn biến hòa bình các bạn thân mến những bài thơ tôi đọc hôm nay cũng như những bài thơ trước đó về người lính và tổ quốc luôn khiến tôi thao thức bồn chồn đất nước của chúng ta phải liên tục trải qua chiến tranh trận mạc chịu đựng nhiều nỗi đau thương những điều ấy vẫn còn ghi dấu nơi biên giới rực sâu biển thậm và qua nhiều thế kỷ hàng triệu người con ưu tú của dân tộc chúng ta đã dâng hiến tuổi thanh xuân của mình đã vĩnh viễn nằm dưới cỏ để gìn giữ non sông này Để mang lại tự do và hạnh phúc cho thế hệ mai sau Những nấm mồ vô danh nơi rừng sâu vách đá làm mẹ ta nhói lòng Tôi từng đến nhiều nghĩa trang liệt sĩ Và từng bắt gặp hình ảnh người mẹ lặng đứng trước hàng quân bia liệt sĩ Những nấm mồ khắc tên con mà lòng nặng yên Không nói, mẹ vẫn biết có mẹ 18 tuổi Vẫn cười đùa hồn nhiên ngay cả dưới mưa bom chỉ khói hương làm mẹ nhớ về con và ôm con vào lòng mẹ thắt đau khi nhận giấy báo tử con hy sinh buồn đau cả dân tộc này đã buồn đau và còn hơn thế đã suốt từ mấy nghìn năm nay rồi buồn đau phải đứng dậy vứt bỏ buồn đau đất nước quê hương làng mạc họ hàng gia đình sân đình mảnh đất cày trồng lúa khoai là tất cả tổ tiên dân việt đất nước là máu xương là ruột thịt phải đánh trả và giành lấy mỗi tất đất mà cha ông nghìn đời lấy máu mà có được. Chống diễn biến hòa bình giới thiệu đến các bạn chùm thơ, liền mạch như những nén hương lòng, như những thao thức của mẹ, của cha, của người thân yêu ruột rà, những tình cảm đồng chí đồng đội, từng chung chiến hào, chiến đấu, tình quê hương đất nước dạt dào, những trăn trở, sự ghi nhớ, biết ơn đối với những người con đã chiến đấu bảo vệ từng tất đất biên cương tổ quốc hy sinh vì chừa tường sinh cho dân tộc. Những bài thơ xúc động, nén nhang thơm cho hương hồn các anh hùng liệt sĩ, cho thế hệ những anh hùng vì độc lập dân tộc, cho nhân dân vui đời, say hạnh phúc. Xin hát mãi về các anh. Bài thơ trên tất cả chính là tổ quốc của Nguyễn Ngọc. Khi chúng tôi ôm khẩu súng trên tay, đã sẵn sàng nhận về mình cái chết, chúng tôi hiểu thế nào là tổ quốc là đất đai tiên tổ bao đời, là mẹ, là cha, là ngọn cỏ hàng cây, là tiếng gọi thiêng liêng đất nước. Đường biên giới chúng tôi đóng chốt, nhận hơi ấm tháng năm đồng đội gửi trao. Từ dấu chân trên vách núi tai mèo, từ tiếng hạt bậc mầm nảy nụ, từ tiếng rít qua rừng quá rú, tiếng bầy ong đưa nhau tìm hoa, từ tiếng đánh vần trong lớp học o a, từ hạt lúa trên nương từ men say ngô sẵn từ viên sỏi trong lòng suối cạn cũng quê hương cũng tiên tổ ông bà khi chúng tôi cầm súng trên tay nhận diện kẻ thù qua khe thước ngắm nhận rõ từng bước chân xâm lấn đất vị xuyên mờ xương vách chiến hào rung lên tiếng a ca điểm xạ tổ quốc là đây đất cha là đây đất mẹ là đây từng tấc đất cỏ cây cũng mang hồn dân tộc, màu áo xanh nhuộm nâu màu đất, lắng tai nghe từ trái tim mình, lắng tai nghe đồng đội điểm danh sau trận pháo vừa chùm lên trận địa, lắng tai nghe tiếng chim bay ngược chiều đạn nổ, lắng tai nghe giọt sương vừa vỡ thấm vào lòng đất núi cây. Khi chúng tôi nâng khẩu súng trên tay, mắt nhìn về phía trước, đường biên giới nơi bắt đầu đất nước Nơi bắt đầu tiếng mẹ Nơi bắt đầu lời cha Nơi bắt đầu dòng sông màu xa Nơi bắt đầu có bàn tay bạn gái Nơi hương cao chờ đợi giàn chầu Nơi trận giả lương châu Nơi câu hát trao duyên ông bà để lại Khi chúng tôi ôm khẩu súng trên tay Trên tất cả chính là tổ quốc Bài thơ Tổ quốc nơi biên thùy của Nguyễn Việt Chiến Mùa này biên giới hoa sim tiểm quanh mộ chỉ im liềm các anh Bao giờ người lĩnh vô danh Hiển dân đất nước tuổi xanh của bình Lặng thinh không thể lặng thinh Trước bao sư máu hy sinh giống nòi Quên ư không lẽ quên rồi Đường lên biên giới một trời hoa sim Màu hoa chẳng chịu lặng im Lẫn vào sỏi đá thắp nghìn nén hương Mùa này biên giới đầy xương Có ai trở lại chiến trường về thăm Vị xuyên phong thổ đồng đăng Các anh ngã xuống trẻ măng thuở nào Các anh nằm dọc chiến hào Từng cây số máu trên cao nguyên này Trong tầm lù đạn ném tay Trong khe ngắm của những cây súng thù Hòa an mây núi âm u Đường lên bản dốc mịt mù còn nghe các con dưới cỏ xanh rì Chỉ thương tóc mẹ bạc về chẳng đêm Các con như cỏ hồn nhiên Xanh thâm thẳm mọc dọc miền báo la Ta là con của phù sa Cha là đất nước Mẹ là quê hương Còn nghe máu thẩm biên cương Mây buồn lũng cũ Đêm trường nam quan Ta là con của Việt Nam Theo cha xuống biển từ ngàn năm xưa Lên rừng thờ mẹ âu cơ đem sương máu dựng cõi bờ hôm nay bài thơ bạn ơi khuyết danh tao về chiến địa năm xưa tìm mày nhưng mãi vẫn chưa thấy mày chỉ nghe sống lại những ngày mưa bom bão đạn xẻo dày quê hương mày tao giả biệt người thương xếp nghiêng bút lại lên đường tòng quân Đêm rừng giá lạnh chung chăng chia nhau khói thuốc chở trăng chuyện đời. Mong khi chiến cuộc hết rồi, cùng xin cha mẹ cưới người mình yêu. Chẳng mong bạc lắm tiền nhiều, chỉ mong hầu hạ sớm chiều thân sinh. Ấy nhưng bom đạn vô tình, táo quăng một nửa thân mình nơi đây. Còn mày chết chẳng thấy thay, dở gian ước nguyện về xây cuộc đời. Chiến tranh kết thúc lâu rồi, tao nay cũng đã da mồi tóc râm, mẹ mày vẫn mấy chục năm, thâu đêm không ngủ chỉ nằm ngóng tin. Dẫu rằng biết đã hy sinh, chỉ mong đón cốt con mình về chăm. Hôm nay tao trở lại thăm, bạn ơi hãy chỉ chỗ nằm cho tao, mẹ mày chỉ mỗi ước ao, được ôm mày trước lúc vào cõi mê. Chỉ đi, tao dẫn mày về, về mà gặp mẹ, với quê hương mình. Bài thơ về đi anh của Du Nguyễn Tiến Chiến trận ngừng rồi đồng đội có biết không Nơi biên cương anh vẫn nằm bám chốt Đồi thịt băm cây đã lên xanh tốt Lò vui kia mưa đã gột sạch rồi Biên giới yên rồi anh có biết hay không Thung lũng gọi hồn nỗi đau người được sống những cựu binh nối vòng tay dài rộng, Xây đài hương trong gió lộng trời mây. Biên giới yên rồi, các anh hãy về đây, Nơi non cao gốc cây hay thung suối, Vẫn còn đây lưu danh hai mươi tuổi, da thịt xương thấm đáy đất Việt dày. Nào cùng đứng lên, các anh hãy về đây, Hai nghìn quân vị xuyên về hội tụ, Sau bao năm các anh làm nhiệm vụ, Hãy đứng lên đi sốc súng các anh về. Về đi anh ta vẫn chọn lời thề, sống bám đá, chết hòa mình trong đá. Linh hồn ta hóa thành hoa bất tử, hài cốt anh thành cột mốc oai hùng. Về đi anh, những chiến sĩ kiên trung, ba năm sáu, sư anh hùng năm ấy, ba mười hai, mời các anh cùng dậy, nổi vòng tay ba mười sáu cùng về. Giữa trời mây, nậm ngạch lạnh tái tê, 468 đài hương về hội tụ, hồn linh thiên mời anh về chủ ngụ, điếu thuốc thơm, chén rượu ấm trà. Về đi anh, đài hương sẽ là nhà, nơi dỗ trận của người xa người sống, không lãng quên với dòng đời biến động, các anh về sẽ sống mãi trong dân. Về đi anh, không ai lãng quên đâu, cuộc chiến đấu nơi địa đầu giữ nước, Sương máu khắc ghi mấy ai quên được Hàng nghìn anh một trận đánh chưa về Nguyễn Xuân Thiên vẫn vang vọng lời thề Tuổi đôi mươi không về chi chưa thắng Tháng hai này trong hương hoa trầm lặng Rước các anh chiến thắng hội cùng Đài hương thơm nơi hội tụ về chung Dẫu có chật các anh cùng vui nhé Anh yên lòng ngày mai trên đất mẹ Có tượng đài các anh sẽ lưu danh